Chắc tại em ăn nhiều quá, lại còn béo ú nữa. Nên mẹ em đã gả em đi với giá 10 tệ xính lễ cho một tên lưu manh khét tiếng trong làng. Hắn suốt ngày lêu lổng không làm gì cả, thức dậy chỉ để hành hạ em. Kết quả là chưa đầy 1 tháng sau khi cưới, em đã mang thai. Điều mà em không ngờ tới là chị gái thân yêu của em ghen tị vì em có con trước chị ấy. Vì vậy, nhân lúc tên lưu manh không ở nhà, cô ta lấy lý do bảo vệ thai nhi, đưa em đến phòng khám để phá thai. Sau đó, đứa bé không còn nữa, tên lưu manh đập phá cả bệnh viện. Em sợ rằng hắn sẽ giết em nếu ra ngoài. Vì vậy, em chạy trốn vào thành phố ngay trong đêm. Em nghĩ rằng mình đã thoát khỏi cuộc hôn nhân ngột ngạt và tuyệt vọng. Nhưng nào ngờ rằng, trong những thập kỷ sau khi rời bỏ hắn, em sống chẳng khác gì địa ngục. Mai đến khi bị hại chết, em mới biết rằng, sau khi em rời đi, hắn như phát điên, tìm kiếm em khắp nơi. Người đàn ông mà em từng coi là ác quỷ, lại là người duy nhất trên đời này thực sự quan tâm đến em. Trong khoảnh khắc cuối cùng của cuộc đời, em nằm trên mặt đất lạnh lẽo và lầy lội. Tầm nhìn dần mờ đi, cho đến khi mở mắt lần nữa, em thấy mình đang nằm trên bàn phẫu thuật ở bệnh viện quê. Em tái sinh rồi. Bác sĩ, đau quá. Bác sĩ gây mê sắp tới rồi. Đừng làm chậm giờ tan ca của chúng tôi. Em không phẫu thuật nữa. Đứa bé này em muốn giữ lại. Hai bác sĩ đè chặt Lê Hoa xuống. Lúc này, bác sĩ gây mê bước vào. Lão Lưu, tìm thuốc mê cho cô ta ngay. Cô này là người điên. Nhà cô ta đã nói rõ, dù cô ta có giãy giụa thế nào, cũng phải phá bỏ đứa bé. Em không điên, thả em ra. Đừng dãy nữa, em không điên đâu. Em là tiên nữ nhỏ. Tiên nữ nhỏ tiêm một mũi là lên gặp Ngọc Hoàng rồi. Nghe lời nào. Trong cơn hoảng loạn, Lê Hoa chỉ có thể hét to ra ngoài. Dư Xuyên, cậu ở đâu? Có người muốn hại con trai cậu. Muốn dòng họ Dư nhà cậu tuyệt tự à? Cửa phòng bị đá tung ra. Xem tổ tông 18 đời của nó. Ai dám động đến con trai tao? Nửa đêm tao đi tìm cái chết, tức chết được. Đồ đáng ghét. Dư Xuyên lập tức nhìn thấy vợ mình bị đè trên giường. Bực quá rồi. Dám bắt nạt vợ tao hả? Nói xong liền định lao vào đánh. Lê Hoa vội vàng ngăn anh lại, không được đánh. Thả ra, việc giấu chồng đi phá thai về tính sau. Đợi về nhà rồi tính sổ. Cậu dám đánh người, tớ sẽ đánh con trai cậu. Đánh qua bụng. Dư Xuyên đột nhiên cứng đơ. Còn nhìn gì nữa? Đưa hết bọn họ ra đây. Nhìn vợ mình nước mắt giàn giụa, Dư Xuyên lại không kiềm chế nổi gầm lên. Bọn mày có đánh vợ tao không? Đừng hét lên với bác sĩ, là tôi nhớ em quá mà.